1 điểm nữa là cho con máy này 10 điểm anh em ha. Mình khởi động nè. Nó êm quá, nhiều khi không nghe tiếng động gì anh em ơi. Anh em thấy gì đâu không anh em? Lưỡi 305 anh em ơi, máy cắt đa góc đa năng của thương hiệu Total nha anh em. Lần đầu tiên có mặt tại Máy móc Việt Nam Bình Tân luôn. Thì hiện tại sản phẩm này được rất là nhiều anh em quan tâm cũng như là mong muốn đầu tư, nhưng anh em lại lo lắng về giá thành nó cao, đúng không anh em? Thì hiện tại bên em đang có hỗ trợ trả góp luôn nha. Và hôm nay em bật mí cho anh em thêm một cái lý do tại sao con máy này giá cao anh em. Tại vì motor con máy này êm như chó thở luôn anh em. Em ngồi kế bên mà em nghe âm thanh của nó nhiều khi em nghe không rõ luôn anh em, tại vì nó quá êm, nó quá nhẹ đi anh em ơi. Rồi anh em nào đang có nhu cầu đầu tư, hiện tại bên em đang có hỗ trợ trả góp toàn quốc luôn nha.